rồi. À, Vâng rồi ạ. Làm nào không tắt được rồi nhỉ? hả? Máy nó báo lỗi gì không? Không lỗi gì cả. Anh tắt đi em gái, tắt đi mở lại máy thử phát. Tắt đi mở lại rồi. Cũng tắt đi mở lại rồi á. Tối qua anh thì anh tưởng là có lỗi gì anh cũng như này xong anh tắt đi. Sáng nay anh bật lại ấy. À bộ chứ? Ấn vào đâu nhỉ? Vô lý nhỉ? Chờ em tí nhá. Cái này lấy chìa khóa rồi đi quay. À